Xin chào các bạn, sáng ra tôi đi tìm lấy cây chổi quét đã được để gọn gàng ở một góc sân từ hôm trước. Sau đó chọn từ cây chổi có được ra một thanh, rồi cẩn thận cắt bỏ những phần thừa không cần thiết của thanh đi, để thanh chỉ còn lại chiều dài 30 cm. Đồng thời gọt bỏ các sơ dư đang có xung quanh ở thanh, sao cho khi xong thanh được trông láng mịn như thế và có đường kính ở phần gốc 2,3 ly, rồi nhỏ dần về ngọn khoảng 2 ly. Tuy nhiên thanh thường chưa được thẳng nên tôi sẽ hơ qua những đoạn cong ở thanh để nắn cho thanh được thẳng ra. Và đã có được một thanh dọc ở giữa. Tiếp theo tôi sẽ chọn ra thêm 2 thanh nữa từ cây chổi, rồi cũng cắt bỏ phần thừa và gọt các sơ dư đang có xung quanh ở thanh đi, để khi xong 2 thanh sẽ có chiều dài 21,5 cm cùng với đường kính khoảng 1,5 ly dài theo suốt chiều dọc của 2 thanh. Tiếp theo tôi sẽ xếp điểm giữa tâm của một thanh theo chiều nằm ngang vào thanh dọc trước đó, rồi buộc cố định. Sao cho khi xong nó sẽ có dạng hình chữ thập với vị trí giao nhau của 2 thanh tạo thành một góc vuông trông như thế, và xếp tiếp điểm giữa tâm của thanh ngang thứ hai vào đến thanh dọc. Ta cũng sẽ buộc cố định giống như cách đã làm được trước đó, để khi nhìn từ bề mặt này bạn thấy thanh trước và thanh sau được cùng một chiều thẳng song song, với kích thước từ một đầu trên của thanh dọc xuống thanh ngang đầu tiên 6 cm và từ điểm buộc thanh ngang đầu tiên xuống đến thanh thứ hai 12 cm. Kế đến sử dụng một đoạn dây 0,6 ly, ta sẽ buộc theo cách mà bạn đang được thấy ở trong video này. Để xong được một khung diều với các cạnh đôi xứng đều có kích thước tương đương nhau. Sau đó xếp một tờ giấy màu loại mỏng xuống mặt bằng ở nền nhà. Dùng keo dán giấy, ta sẽ thoa đều vào toàn bộ bề mặt không cần dán, rồi xếp nó vào tờ giấy màu, đồng thời dùng tay đè mạnh theo các mép đã dán. Và chờ một thời gian cho keo được khô đi, rồi mới tiếp tục làm theo cách mà bạn đang thấy. Cho đến khi xong được một thân diều. Với phần đuôi tôi sẽ dùng một đoạn dây dài khoảng 20 m, sau đó buộc một đầu của sợi dây vào phía cuối ở thân diều, đồng thời cắt thêm một số mảnh giấy màu. Ta sẽ thoa keo vào từng mảnh giấy rồi dán vào sợi dây ở đuôi diều, sao cho nó tạo thành từng khoảng dài đến suốt phía cuối của sợi dây 20 m. Để hoàn thành xong được một chiếc diều được làm khung từ cây chổi quét sân trông rất hay. Sau đó từ 2 vị trí như bạn đang thấy ở thân diều, tôi sẽ tạo thành lỗ ở đó, rồi sử dụng một đoạn dây dài khoảng 60 cm. Ta sẽ buộc sợi dây vào 2 vị trí đã tạo lỗ ở thân diều để ra được một sợi dây lèo, đồng thời khép đoạn dây này xuống một đoạn rồi mới thắt dây lại, sao cho khi xong nó tạo ra một góc nhìn như thế. Và cuối cùng là buộc dây từ cuộn vào sợi dây diều. Vậy là xong. Tôi sẽ đem chiếc diều mới làm được đi ra khoảng đất trống ở bên triền đồi. Nơi đây có gió mát đang thổi từng cơn, rất thích hợp cho việc thả diều. Vừa rời khỏi mặt đất, nhìn nó nhoi nhoi dướn lên phía trên trông khá vui mắt, nên chúng tôi cứ để cho diều được mặc sức kéo dây đi. Khi đã đến một khoảng cách rất xa, ta chỉ còn thấy một thân diều bé tí vẫn đang loi nhoi trên bầu trời, nhưng xa quá sẽ khó nhìn, nên chúng tôi thích thả diều ở gần hơn. Vì với một khoảng cách gần như thế, những hành động và cảm xúc của nó sẽ được hiển thị rõ ràng, làm cho chúng tôi muốn được ngắm nhìn chiếc diều cứ mãi loi nhoi trong gió trông rất vui.